Sự thật đằng sau tình trạng độc thân 7 năm của Dương Tử được hé lộ, liệu sự nghiệp vững chắc của cô ấy có trở thành trở ngại trong việc tìm kiếm bạn đời? Khi sự nghiệp của Dương Tử tỏa sáng hơn hẳn các đồng nghiệp, 7 năm sống độc thân của cô phản ánh nghịch lý của việc ngưỡng mộ sức mạnh mà phụ nữ hiện đại phải đối mặt. Liệu sự xuất sắc có phải là trở ngại cho hôn nhân? Từ một người đẹp quốc dân đến một nữ hoàng thương mại, con đường sự nghiệp của cô đã phá vỡ khuôn mẫu hôn nhân truyền thống, chứng minh bằng 150 tỷ lượt xem và hàng chục tỷ lượt tán thành rằng giá trị của người phụ nữ không bao giờ nên được định nghĩa bởi hôn nhân. Khi đạt được sự độc lập về kinh tế và tinh thần, các mối quan hệ chỉ là phần thưởng thêm. Có lẽ đây mới là sự kiểm soát thực sự đối với cuộc sống của chính mình. Sự thật đằng sau tình trạng độc thân 7 năm của Dương Tử được hé lộ, liệu sự nghiệp vững chắc của cô ấy có trở thành trở ngại trong việc tìm kiếm bạn đời? Tin đồn rằng nhiều nam nghệ sĩ trong ngành cảm thấy quá áp lực phải cưới cô ấy, vô tình chạm đến nghịch lý của việc ngưỡng mộ sức mạnh trong chuyện hẹn hò và hôn nhân của những người phụ nữ xuất sắc trong xã hội đương đại. Trong khi Dương Tử, 31 tuổi, đã tự đưa mình lên ngôi vị nữ hoàng sự nghiệp với một loạt phim ăn khách và giá trị thương mại ấn tượng, công chúng lại đặc biệt quan tâm đến 7 năm độc thân của cô với những lời kêu gọi kết hôn không ngừng nghỉ. Từ cô con gái quốc dân trong Ở Nhà với Lũ Trẻ đến nữ diễn viên hàng đầu với những tác phẩm được đánh giá cao như Cho Tàn Tình Yêu, Đi Nào Mực Ống và Cây Sự Sống. Sự nghiệp của cô thăng tiến vượt bậc, nhưng nhịp sống của cô dường như hoàn toàn không phù hợp với quy tắc truyền thống về hôn nhân và các mối quan hệ. Đây có phải là một lựa chọn có ý thức và chủ động, hay là kết quả thụ động của một cuộc sống không đồng bộ? Phải chăng dư luận vẫn chưa sẵn sàng chấp nhận một người phụ nữ mạnh mẽ, có sự nghiệp hoàn toàn vượt trội so với các đồng nghiệp? Phân tích các nguồn gốc gây căng thẳng. Khi nào sự xuất sắc trở thành trở ngại cho hôn nhân và các mối quan hệ? Tình cảnh độc thân của Dương Tử thoạt nhìn phản ánh một tâm lý xã hội phổ biến, thách thức đối với lòng tự trọng của đàn ông khi đối mặt với một người phụ nữ vượt trội hơn về mọi mặt. Áp lực này không phải là không có cơ sở. Sự nghiệp của Dương Tử từ lâu đã vượt xa phạm vi của một diễn viên đơn thuần. Dữ liệu cho thấy, năm 2024, cô đã có thêm hàng chục hợp đồng quảng cáo, bao gồm tất cả các lĩnh vực như mỹ phẩm, sản phẩm trẻ em, sản phẩm kỹ thuật số và quần áo. Các bộ phim truyền hình do cô đóng chính thu hút hơn 5 triệu bình luận mỗi ngày, và trang phục trong phim cổ trang của cô thậm chí còn thúc đẩy ngành công nghiệp Hanfu, trang phục truyền thống của người Hán. Liên quan, thu nhập hàng năm của cô được mô tả là đủ cho nhiều kiếp người, và cô sở hữu một biệt thự sang trọng ở Bắc Kinh với cầu trượt trong nhà và lái một chiếc Porsche 911. Trong lĩnh vực chuyên môn của mình, tổng số lượt xem các tác phẩm do cô đóng chính được cho là đã vượt quá 150 tỷ, nhận được sự công nhận từ các phương tiện truyền thông chính thống như Nhân dân Nhật báo. Hồ Anh, người từng hợp tác với cô, đã khen ngợi diễn xuất của cô là không chỉ tốt mà còn thực sự xuất sắc. Khi một người phụ nữ đạt được vị thế cao, đáng kể như vậy về danh tiếng, thu nhập, nguồn lực xã hội và thành tựu chuyên môn, quan niệm truyền thống nam mạnh, nữ yếu trong hôn nhân và các mối quan hệ phải đối mặt với một thách thức lớn. Áp lực tâm lý thường biểu hiện ra bên ngoài dưới dạng khoảng cách vật lý. Trong một cuộc phỏng vấn, Dương Tử thẳng thắn thừa nhận rằng cô dành 300 ngày một năm trên phim trường, cuộc sống xoay quanh một lịch trình đơn giản, hành đạo nhà. Vòng tròn xã giao của cô rất hẹp, chỉ toàn là vài người quen trên cùng một phim trường, khiến cô có rất ít cơ hội gặp gỡ người mới. Cô thẳng thắn nói, tôi muốn hẹn hò, nhưng thực sự không thể gặp được ai. Sự thiếu cơ hội này vừa do những hạn chế khách quan của môi trường, vừa có thể hàm ý một quá trình chọn lọc. Khi trình độ của một người đủ cao, những người bạn đời có thể đồng điệu về mặt tinh thần và không cảm thấy tự ti vì sự xuất sắc của cô ấy đương nhiên là vô cùng hiếm hoi. Áp lực sâu xa hơn bắt nguồn từ sự lạc hậu về cấu trúc của các giá trị truyền thống. Quan niệm nam giới hơn nữ giới vẫn là một quán tính xã hội mạnh mẽ, tạo thành một ràng buộc vô hình từ kỳ vọng gia đình đến dư luận. Một sự tương phản rõ rệt là điều dễ thấy. Các ngôi sao nam trên 30 tuổi được ca ngợi vì sự tập trung vào sự nghiệp là tham vọng, trong khi các ngôi sao nữ độc thân dễ bị gán mác là không được ưa chuộng hoặc quá kén chọn. Ví dụ, Dương Tử đã phải đối mặt với sự chế giễu vì độc thân ở độ tuổi của mình, như thể giá trị của một người phụ nữ phải được khẳng định chắc chắn thông qua hôn nhân. Dưới con mắt soi mói của ngành giải trí, mọi hành động của người nổi tiếng đều bị soi xét kỹ lưỡng và mọi mối quan hệ đều có thể bị diễn giải và khai thác. Điều này chắc chắn làm tăng thêm sự thận trọng và áp lực khi đưa ra lựa chọn. Tuy nhiên, việc cho rằng tình trạng độc thân của cô hoàn toàn là do áp lực bên ngoài có thể đánh giá thấp sự sáng suốt và khả năng tự chủ của Dương Tử. Sau những thất bại trong chuyện tình cảm, quan điểm của cô về hôn nhân và tình yêu đã thay đổi. Cô từng nói, trước đây tôi nghĩ tình yêu là điều cần thiết, nhưng giờ tôi hiểu rằng làm chủ cuộc sống của mình mới là điều quan trọng nhất. Giờ đây, cô nhấn mạnh đến sự chân thành, thẳng thắn tuyên bố rằng mình đã qua cái tuổi chơi trò đoán mò. Đây không phải là sự bi quan về tình yêu mà là yêu cầu cao hơn về chất lượng các mối quan hệ. Cô không còn muốn sự lãng mạn trong phim thần tượng,
mà là một người bạn đời mà cô có thể hoàn toàn thoải mái ở nhà, không có sự nghi ngờ lẫn nhau. Sự trưởng thành này cần thời gian để thích nghi, tình trạng độc thân của cô có thể là một cuộc chạy đua với thời gian, một sự ưu tiên chủ động cho các mối quan hệ tình cảm sau khi đạt được sự ổn định trong sự nghiệp và sự trưởng thành về nhận thức bản thân, phá vỡ nghịch lý. Làm thế nào phụ nữ độc lập có thể tái cấu trúc quan niệm về hôn nhân và tình yêu? Trường hợp của Dương Tử khiến chúng ta phải suy nghĩ lại về logic ghép đôi trong hôn nhân và hẹn hò truyền thống. Logic này nhấn mạnh sự trao đổi tương đương, chẳng hạn như sự tương đồng về địa vị xã hội và nguồn lực bổ sung. Tuy nhiên, một cách tiếp cận lành mạnh hơn giữa hai cá nhân hiện đại độc lập có thể là logic cộng sinh, theo đuổi sự cộng hưởng về tinh thần, các giá trị chung và sự phát triển lẫn nhau thay vì chỉ đơn thuần so sánh điểm mạnh và điểm yếu. Điều đáng mừng là những dấu hiệu về sự thay đổi trong thái độ xã hội đang dần xuất hiện. Cuộc hôn nhân của Ada Choi và Mark Chang từng bị gán mác là phụ nữ mạnh mẽ, đàn ông yếu đuối. Khi họ gặp nhau, Ada là một nữ diễn viên hàng đầu của TVB, trong khi Mark là một biên đạo võ thuật vô danh. Truyền thông Hồng Kông mô tả cuộc hôn nhân của họ là lấy một người dạy võ thuật nghèo. Bất chấp những lời chỉ trích dai dẳng, họ đã đáp lại những nghi ngờ bằng 17 năm chung sống hạnh phúc. Nhờ nỗ lực của bản thân, Mark cuối cùng đã giành được giải thưởng điện ảnh Hồng Kông cho nam diễn viên phụ xuất sắc nhất cho vai diễn trong phim Đại sư phụ và đã xúc động thú nhận tại lễ trao giải. Có người nói tôi sẽ dựa vào Ada suốt đời. Đúng vậy, hạnh phúc của tôi suốt đời phụ thuộc vào cô ấy. Câu chuyện của họ minh họa rằng sự chênh lệch quyền lực ban đầu không phải là không thể vượt qua, chìa khóa nằm ở việc cả hai bên có thể xây dựng mối quan hệ đối tác dựa trên sự tôn trọng, trân trọng và cùng nhau phát triển hay không. Đằng sau những lời khoe khoang của Ada về chồng mình là sự tôn trọng và công nhận trọn vẹn mà cô dành cho anh. Sự chăm chỉ và trách nhiệm của Mark là sự đền đáp cho niềm tin đó. Mặc dù cuộc hôn nhân của họ, giống như bất kỳ cặp đôi bình thường nào, cũng có những giọt nước mắt và niềm vui, và họ đã phải đối mặt với những thử thách như xa cách về địa lý và áp lực nuôi dạy con cái. Nhưng cái Mark, người phụ nữ mạnh mẽ, người đàn ông yếu đuối, không thể định nghĩa được bản chất mối quan hệ của họ. Điều này mang đến một bài học cho xã hội, công chúng và giới truyền thông nên giảm bớt sự diễn giải quá mức và áp lực liên quan đến tình trạng hôn nhân của phụ nữ, đặc biệt là những phụ nữ thành đạt. Giá trị của một người phụ nữ nên được nhìn nhận đa chiều, tình trạng hôn nhân chỉ là một khía cạnh, chứ không phải là toàn bộ. Khi một người phụ nữ như Dương Tử đạt được sự độc lập hoàn toàn về kinh tế và tinh thần thông qua sự nghiệp của mình, các mối quan hệ không còn là điều cần thiết mà trở thành một thứ xa xỉ. Cô ấy từng thẳng thắn tuyên bố, khi một người phụ nữ độc lập và mạnh mẽ về kinh tế và tinh thần, các mối quan hệ không còn là điều cần thiết mà là một lợi ích bổ sung. Sự tự tin này rất có thể sẽ là nền tảng giúp cô ấy có được những mối quan hệ tình cảm chất lượng cao hơn trong tương lai. Cuộc sống không đồng bộ của Dương Tử mang đến một góc nhìn khác, từ chối bị ràng buộc bởi những quy tắc xã hội và nỗi lo lắng về tuổi tác. Phụ nữ trên 30 tuổi có quyền lên kế hoạch cho cuộc sống của mình theo nhịp độ riêng. Đối với cô, việc hiện đang quay phim, gây sự sống trên cao nguyên Thanh Hải và tỉ mỉ trau chuốt vai diễn, đồng thời mong chờ một mối tình lãng mạn thực sự trong tương lai, không hề mâu thuẫn. Sự tập trung cao độ và những thành tựu trong sự nghiệp đã định hình tầm nhìn, quan điểm và sự tự chủ về kinh tế của cô. Điều này không chỉ không làm giảm khả năng đạt được hạnh phúc của cô, mà thậm chí còn có thể mang lại cho cô nhiều sự lựa chọn hơn và vị thế bình đẳng hơn trong các mối quan hệ tương lai. Định nghĩa lại các khía cạnh của một cuộc sống thành công. 7 năm sống độc thân của Dương Tử không chỉ là một câu chuyện cá nhân độc đáo, mà còn là hình ảnh thu nhỏ của tình cảnh vô số phụ nữ độc lập trong xã hội đương đại. Nó như một tấm gương phản chiếu cuộc giằng co giữa các giá trị xã hội tiến bộ và lạc hậu, và xung đột giữa quyền tự do lựa chọn cá nhân và những kỳ vọng truyền thống. Kinh nghiệm của cô ấy cho chúng ta thấy rằng định nghĩa về một cuộc sống thành công cần được mở rộng. Hạnh phúc không còn bị giới hạn trong khuôn khổ duy nhất là kết hôn và sinh con ở một độ tuổi nhất định, mà là về sự phát triển cá nhân, sự nhận thức giá trị bản thân, sự giàu có về nội tâm và cảm giác kiểm soát cuộc sống. Khi Dương Tử nói, tôi yêu sự nghiệp của mình, tôi là một phụ nữ độc thân thành công, cô ấy đang hiện thực hóa định nghĩa rộng hơn này. Một trong những dấu ấn của tiến bộ xã hội là khả năng đón nhận và tôn trọng những nhịp sống và lựa chọn khác nhau. Có người chọn kết hôn ở độ tuổi sung sức nhất, có người chọn tập trung vào bản thân trong thời kỳ đỉnh cao sự nghiệp, và có người kiên nhẫn chờ đợi người bạn đời tâm đầu ý hợp. Mỗi người đều xứng đáng được thấu hiểu, chứ không phải bị phán xét. Tóm lại, những người phụ nữ như Dương Tử, chân thành, sáng suốt và tỏa sáng trong lĩnh vực chuyên môn nhờ nỗ lực của bản thân, có thể không cần áp lực xã hội hay sự cảm thông để kết hôn, mà cần một môi trường xã hội thoải mái, bình đẳng và tôn trọng hơn. Hạnh phúc của họ cuối cùng sẽ do chính họ định nghĩa và theo đuổi.